Trong suốt tuổi trẻ của chúng ta, chắc chắn ai cũng có những thắc mắc. Liệu có sự tồn tại của những hồn ma? Họ hiện hữu ngay bên cạnh chúng ta hay thuộc về một thế giới khác? Nếu tồn tại thì làm sao để thấy được họ? Chắc chắn không dễ dàng gì để thấy được họ, nên mãi mãi là những bí ẩn cho đến ngày hôm nay. Trong dân gian, nhiều cách thức gọi hồn được truyền tụng và áp dụng với các mục đích khác nhau. Gọi người quá cố về để kể nguyên nhân dẫn tới cái chết, hay các nhà ngoại cảm gọi hồn chỉ dẫn gia đình tới mộ phần thất lạc thời chiến. Thôi không cãi, nó để tôi nói cho. Tao cho mày cái tát là tao gọi chồng mày ra, chứ tao không gọi mày. Bởi vì bây giờ gọi chồng mày ra để tao hỏi, chứ tao hỏi mày thì được cái gì? Tại sao bắt cái xác này? Nói đi. Tại sao bắt cái xác này? Chứ lưu lại. Không phải. Chứ lưu lại. Không phải là sao? Ngươi nói cho tao biết. Ngươi là cái gì? Ma hay quỷ, bùa hay ngải? Mẹ. Thì thầy đã nói hồi nãy rồi, mẹ con đi nào con ra, có đúng không? Đúng không? Chứ làm sao? Con im, không khóc nữa, con nói cho thầy biết, con vô đây là con thấy là con vô lễ rồi. Thầy chưa cho con nhập ra. Con nghe im, con im không? Im không? Con bước vô đây, tại sao con bắt cái xác nào ấy? Chứ tại sao cái xác ối nhào lộn vậy? Hồi nãy mà chưa có cái máy quay. Tại sao con bắt cái xác ối? Tại sao như vậy? Tại sao con bắt cái xác này? Sao dần dần? Nhưng mà con là ai? Con nói mẹ là cái xác này phải mẹ con không? Tại sao con chết? Con nói rõ ràng cho thầy biết, không thể nào mà con mà bước vô đây là con đập con phá như vậy là không được. Tay chân con đập, đau cái xác. Không phải. Mẹ bỏ. Chứ tại sao? Tại sao con chết? Không phải mẹ bỏ thì tại sao con chết? Con hư thì có gì đâu mà con phải hận mẹ con. Còn giới trẻ vẫn truyền tai nhau về ma lon, cầu cơ, nhập hồn. Hẳn các bạn còn nhớ bộ phim Gọi hồn của Mỹ, nói về một nhóm bạn trẻ đã liều mạng chơi một trò gọi hồn để rồi nhận lấy những cái kết kinh hoàng. Chúng tôi đã tìm hiểu, tập hợp các tài liệu về cách thức có thể giao tiếp với những người thuộc thế giới bên kia phổ biến tại Việt Nam để việc thực hành có thể diễn ra dễ dàng hơn. Chúng tôi quyết định tới Nghĩa Trang Bình Hưng Hòa vào lúc 12 giờ đêm để thực hiện những cách thức đó. Liệu chúng tôi có thành công hay không? Điều gì sẽ xảy ra với những trò dại dột ở nơi giáp ranh giữa hai thế giới? Đừng giỡn. Với người Sài Gòn, khi nói về việc giã từ kiếp người để đi sang thế giới khác, người ta thường chơi chữ đi Bình Hưng Hòa. Nơi đó là nghĩa trang lớn nhất của thành phố, gần 100.000 ngôi mộ chôn rải rác trên diện tích 60 ha, và ngay cạnh đó là một lò hỏa thiêu vẫn hàng ngày khai hỏa.
rẽ vào con xóm nhỏ yên tĩnh ngay cạnh nghĩa trang. Dường như nơi đây là một thế giới khác, một không gian tách bạch hoàn toàn với thế giới bên ngoài. Trong xóm nhỏ này, cảm nhận được những cuộc sống phập phồng, leo lét đâu đó xung quanh những nấm mồ lạnh giá. Hello. Đứng im. Đó là một dãy nhà của những người dân nhập cư từ tứ xứ lại đây ẩn náu kiếm miếng cơm manh áo. Nghề chính của họ là làm bánh chưng, rồi đẩy xe đi bán bánh chưng rán dọc đường. Tôi thấy chị có bán mấy củ khoai lang, thì sẽ mua để rang chia nướng. Một trải nghiệm rất thú vị. Ở đây là có một số hộ dân là sống ở đây và có kinh doanh. Thì hôm nay tôi sẽ ăn thử bánh chưng. Đây là 12.000 một cặp đúng không chị? 12.000 một cặp và tôi mua 2 kg khoai. Khoai thì lát sẽ nướng ở đây. Bánh chưng này vừa mới luộc xong nóng lắm. Phải mượn một cái ghế. Anh ơi, cái mộ này đã bốc chưa? Hay là như nào ạ? Chưa bốc à? Ngồi lên thì chết nhỉ. Anh có cái ghế không? Anh ơi, nước đây nước giếng à anh? Nước luộc bánh chưng sinh hoạt đi. Nước giếng. Vâng. Và trông nó không giống bánh chưng mà chúng ta vẫn hay ăn. Ngon. Và ngày hôm nay tôi đã có một trải nghiệm cuộc sống của họ, ở nhà của họ và nếm thử các món ăn do chính họ làm tại đây. Ở là phải báo công an giật rồi này cái nọ, nó khó lắm. Cho nó vô mình làm khó làm dễ mất công á. Ngày trước, đất nghĩa trang cho không cũng không ai thèm ở. Giờ có muốn nương náu cũng chẳng được nữa. Bà Lư Muội, một người sống ở đây đã mở đầu câu chuyện. Vào năm 1975, bà theo cha vào đây sống, quản việc chôn cất bốc cốt cho chùa Đại Giác, rồi cưới chồng đến khi có cháu. Ngày mới tới, đất rộng thênh thang, gia đình bà trồng rau lang, đậu bắp, bầu, rồi quẩy gánh ra chợ Bà Quẹo bán. Vôi vữa xây mộ dư, cha bà mua lại để cất nhà gạch thay cho cái chòi lá. Người nào chết vì bạo bệnh, tai nạn, đuối nước, bà đều nhớ. Người nhà mới xuất hiện ở cổng, bà đã biết họ thăm mộ nào. Bà kể có cô bé mới 17 tuổi đã lìa đời, cha mẹ đi Mỹ lâu chưa về thăm. Ngày nó chết, mẹ nó đem cho tôi quá trời quần áo đẹp, nói nó chỉ mới mặc 1-2 lần thôi. Tôi khấn nó đừng đòi lại, mà linh thật, mặc cho đến khi rách rưới mà không thấy nó đòi về. Bên cạnh các nấm mồ thì chiếc ao ngay gần đó còn lưu truyền những câu chuyện khá rùng rợn. Vào tháng Chạp năm ngoái, tại nghĩa trang Bình Hưng Hòa này, có một số người dân đi tảo mộ, cải táng, phát hiện hàng chục cá trê, cá trầu khổng lồ núp trong ngôi mộ, nằm lì trong quan tài, có con lên đến 2 cân. Có thể nói, những con cá này đã nhân những trận mưa lớn, nước chảy lênh láng từ trên mộ xuống hồ để bơi ngược dòng nước, rồi vô tình lọt vào những ngôi mộ. Quanh chuyện những con cá câu được ở cái hồ lạ lùng này, một người dân cho biết, do đây là hồ câu dịch vụ phục vụ du khách nên tôi chỉ thả mỗi cá trê, cá tra, cá mè vinh, rô phi mà thôi. Ngoài ra không có bất kỳ loại cá nào, bởi 4 loại kể trên có thể thích nghi được với nhiều môi trường nước, dễ sống lại phát triển nhanh nữa. Vậy nhưng không hiểu sao, cách đây mấy tháng, có một người dưới Hóc Môn lên ngồi câu tới gần nửa đêm thì bắt được một con cá lóc nặng gần 5 kg. Thú thực, đây là con cá lóc to nhất mà tôi từng gặp. Nhiều người dự đoán
Con lóc này phải sống chừng 10 tuổi đời mới có thể to được như vậy. Thế nhưng cái ao này mới hình thành được chừng 5 năm. Vì thế có khả năng từ những ngôi mộ trong nghĩa địa Bình Hưng Hòa nó men theo nước mưa bơi xuống. Thế là người khách dưới Hóc Môn kia quẳng cá lẫn cần câu, thả tiền rồi vội vã phóng xe về, sợ mình câu phải cá âm phủ ở hồ âm phủ này. Sau khi nắm bắt được tình hình, địa lý của nghĩa trang Bình Hưng Hòa, chúng tôi quyết định chọn một địa điểm ít người qua lại để thử nghiệm các cách thức để gặp được ma. Không hiểu sao ai để đây. Lúc đầu cứ tưởng một cái nấm mồ, nhưng mà hóa ra là một cái bồn tắm. Có ai muốn thử rửa tay ở đấy không? Nếu không ai thử rửa tay thì thôi đi tiếp. Tôi đang ở giữa nghĩa trang Bình Hưng Hòa. Chúng tôi đã chọn vị trí này để thực hiện những cái cách để gặp ma. Và bây giờ là 12 giờ đêm. Nhập ra phải tùy tục. Chúng tôi sẽ hóa vàng và thắp hương, hy vọng rằng những cái người ở thế giới bên kia sẽ hỗ trợ cho chúng tôi hoàn thành tốt những cái nhiệm vụ mà chúng tôi đã đặt ra và đảm bảo an toàn, sức khỏe cho tất cả mọi người. Đó là điều chúng tôi rất mong muốn. Chúng con ở đây qua đêm ở một nghĩa trang. Đó là một trong những cái cách mà chúng con muốn hiểu về mọi người, muốn tìm xem có cái sợi dây nào liên kết giữa thế giới của người sống và người chết hay không. Nếu mà có một sợi dây như vậy thì hãy cho bọn con một tín hiệu, một cái điều gì đó để biết rằng các ngài vẫn đang ở đây. Và mà khi đang ở trong nghĩa trang ấy, vào giữa đêm như này, thì cái quy luật của tôi đưa ra, anh nghĩ là anh không nhắc lại một lần nữa. Thứ nhất, tất cả điện thoại để chế độ rung. Thứ hai, không được hát hò, không được huýt sáo, không được tạo tiếng động, bởi vì sẽ gây cho mọi người cái sự hoang mang. Hiểu không? Giải bột năng. Vào lúc trời tối, đến chỗ bạn nghi có ma,
hãy rải bột năng khắp nơi nhưng không cho ai bước lên chỗ bột đó. Thường xuyên kiểm tra, bạn sẽ thấy dấu chân đi lại trên chỗ bột đó. Mười 12 giờ đêm, tắt đèn. Nếu là nam thì thắp 7 ngọn nến, nữ thắp 9 ngọn nến, rồi chải đầu trước gương, vừa chải vừa gọi tên hồn ma mình muốn gặp. Cứ gọi như vậy, thời gian ma xuất hiện trong gương tùy theo vía của bạn. Hàng nến ở trên tự nhiên tắt hết rồi. Anh nghĩ là một là có thể là gió, hai là có thể là có linh hồn ở đây. Bây giờ em đứng dậy, em nhìn qua hàng, em xem có thấy cái gì không nhá. Đứng dậy nhanh lên. Sau 10 giờ đêm, đi vào nghĩa trang. Nếu bạn cảm giác có ma theo sau mình, hãy đứng rộng hai chân bằng vai, từ từ cúi xuống, nhìn qua hai chân. Mày thấy cái gì vậy? Tôi sẽ đi kiểm tra bột năng một lần. Biết đâu có một sự xê dịch, hay là đáng sợ nhất là có những cái vết chân. Nhưng mà tôi không hy vọng là sẽ nhìn thấy vết chân đâu, bởi vì điều đó quá là kinh dị và những cái lời đồn đại ở trên mạng là sự thật. Tôi sẽ hy vọng rằng là không có cái điều đó. Bây giờ nhá, em quay dưới này nhá. Đi theo anh. Đừng cố gắng đừng nhẫm vào nhá, không thì lại chúng ta lại làm chân ma đấy. Người trả thơm bánh ngọt trái thơm đã. Cầu cơ. Nhắc đến ma quỷ, ắt hẳn ai cũng sẽ nghĩ đến cầu cơ. Không phải ngẫu nhiên mà cầu cơ trở thành phương thức giao tiếp thông dụng nhất trên thế giới. Người chết có khả năng biết được những chuyện mà người sống không biết, nhưng họ không thể giao tiếp trực tiếp với chúng ta, mà phải thông qua những hiện tượng lạ, chẳng hạn như một chiếc cốc tự dưng lật đổ, một mảnh giấy bốc cháy trên bàn, hay những con số ẩn hiện bí ẩn. Tuy nhiên, không phải ai cũng nhận ra và hiểu được ý nghĩa của chúng, cho nên cầu cơ mới được sử dụng để giải đáp cho mọi thắc mắc mang ý nghĩa tâm linh của con người. Dù là có hơn chục cách, nhưng việc sử dụng bàn số để cầu cơ vẫn được đa số người dùng bởi sự chính xác và tiện lợi của nó. Bàn số thường là một tấm ván vuông hoặc tròn được làm từ gỗ quan tài nhặt ở nghĩa địa. Trên bàn số có khắc hoặc vẽ các chữ số từ 0 đến 9 và bảng chữ cái. Để thêm phần linh thiêng, người ta nhúng bàn số vào nước bên trong các ngôi mộ vừa lấy cốt hoặc đã qua cúng vái bài bản. Đi kèm với bàn số là một con mắt. Nó có hình dạng như một chiếc vòng, hoặc có thể sử dụng đồng tiền xu để thay thế. Khi người cầm đưa đến vị trí nào thì đó là ý người chết muốn nói.
chúng tôi đã tìm thấy một cái lán này rất thích hợp để cho chơi cầu cơ, bởi vì có một chiếc giường tre ở đây và xung quanh là rất nhiều các nấm mồ. Tôi nghĩ rằng là gần như là cái ý muốn chơi cầu cơ của chúng tôi đã được đáp ứng ngay rồi. Chỗ này rất lý tưởng, không biết điều gì sẽ chờ đón ở phía trước, nhưng mà theo đúng tục lệ của chúng tôi, nhập gia tùy tục, và tôi sẽ thay mặt tất cả mọi người cúng ở đây. Đây là bàn cầu cơ. Bọn tôi đã đủ 5 người. Tôi nghĩ đây con số rất là thích hợp để bắt đầu chơi. Em là quản trò đúng không? Em giới thiệu một chút. Mình là Thành. Ok Thành. Mình đã từng chơi trò này rồi. Nên mình được làm một quán trò lần này. Rồi Thành bắt đầu vô trò chơi đi. Cầu ma quỷ thánh thần trên thiên đàng dưới địa ngục, hay đang phiêu dạt phương nào, xin hãy nhập vào đồng xu này. 3 nén hương thắp sẵn, xin mời người đến chơi. Xin làm cho cơ quay cờ chạy vòng vòng, xin mời người lên chơi. Cầu ma quỷ thánh thần trên thiên đàng dưới địa ngục, hay đang phiêu dạt phương nào, xin hãy nhập vào đồng xu này. 3 nén hương thắp sẵn, xin mời người đến chơi. Xin làm cho cơ quay cờ chạy vòng vòng, xin mời người lên chơi. Đổi một người khác vía nhẹ hơn, anh vía nặng ấy. Đến đi, em chơi đi, em có em sợ gì. Cầu ma quỷ thánh thần trên thiên đàng dưới địa ngục, hay đang phiêu dạt phương nào, xin hãy nhập vào đồng xu này. 3 nén hương thắp sẵn, xin mời người đến chơi. Xin làm cho cờ quay cờ chạy vòng vòng, xin mời người lên chơi. Thất bại. Không, đừng nói thế phụ. Quên. Tìm một tấm ván hòm có thể tìm được ở cái gì để đang tẩy tờ giấy lên. Tấm ván hộp. Cái này thì hơi bị hai bên chơi trên nấm mồ nào đi, để trên một cái nấm mồ nào đi. Được không? Được. Được. Ở ngoài nó có cái để lên. Em cứ quay nhá. Cái nấm màu bằng đi. Quay phóng sự luôn. Anh có nấm màu bằng này. À đây đi. Anh nghĩ cái nấm mồ này đi, đây đi. Nhá. Nấm mồ. Rồi nấm mồ này ấy hơn này, đẹp hơn này. Đẹp. Bây giờ là đóng như cũ đi. Cái đồng thì anh thắng đi anh. Không được tay nha, đi đập đập. Được. Rồi nếu mà muốn nó xuất thì nó không muốn bắt tay nó xuất ra. Vừa rồi chúng tôi chơi cầu cơ ở trong chiếc lán kia, nhưng mà không thành công thì bọn tôi đã quyết định chuyển ra một ngôi mộ này. Đây tôi nghĩ rằng ngôi mộ của một người Công giáo. Xin anh hãy cho bọn em một cơ hội để cầu cơ. Có thể nếu mà anh hiển linh thì anh có thể lên chơi với bọn em. Em nghĩ rằng ngày hôm nay có bọn em đến chơi thì em nghĩ là cũng anh sẽ cảm thấy vui vẻ, cảm thấy ấm áp hơn một chút, vì ở ngoài này cũng rất là lạnh lẽo. Và bây giờ chúng ta bắt đầu chơi. Đẩy một không. Sống đẩy xuống đất chơi. Cầu ma quỷ thánh thần trên thiên đàng dưới địa ngục, hay đang phiêu dạt phương nào, xin hãy nhập vào đồng xu này. 3 nén hương thắp sẵn, xin mời người đến chơi. Xin làm cho cờ quay cờ chạy vòng vòng, xin mời người lên chơi. Cầu ma quỷ thánh thần trên thiên đàng dưới địa ngục, hay đang phiêu dạt phương nào, xin hãy nhập vào đồng xu này. 3 nén hương thắp sẵn, xin mời người đến chơi. Xin làm cho cơ quay cờ chạy vòng vòng, xin mời người lên chơi. Cầu ma quỷ thánh thần trên thiên đàng dưới địa ngục, hay đang phiêu dạt phương nào, xin hãy nhập vào đồng xu này. 3 nén hương thắp sẵn, xin mời người đến chơi. Xin làm cho cờ quay chạy vòng vòng.